Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi sở hữu sức mạnh thiên phạt, Long Hạo Thần đã ngay lập tức hủy diệt Thi Vu và Cốt Long. Nhiệm vụ bảo vệ cho Hạo Nguyệt lúc này coi như đã hoàn thành. Quá trình tiến hóa của Hạo Nguyệt kết thúc, nó đem theo Long Hạo Thần trở về thế giới hiện tại. Ngay khi cả hai vừa rời đi, tại thế giới vong linh xuất hiện thêm vài bóng đen. Trên mặt đất dung nham chảy xuôi bỗng khô cạn, không khí vốn nóng bức đột nhiên biến lạnh. Chúng ta tới chậm rồi. Một thanh âm lạnh lẽo mang theo tức giận vang lên. Tại bóng đen làm nền, một thân ảnh to lớn hiện ra, đó là Cốt Long Quân Vương, so với con Cốt Long mà Hạo Thần đã lấy mạng còn to hơn nhiều. Khí thế mà nó phát huy ra mạnh mẽ đến mức có thể so sánh với cửu giai cường giả đại lục thánh ma. Trên người nó còn ngồi một người đàn ông toàn thân bao phủ áo giáp. Đây chính là Vu Yêu Vương. Đối diện ông ta là một người phụ nữ sắc mặt hung ác, tựa tu la địa ngục. Tử linh thẩm phán kỵ sĩ vừa nhận được tin tức của áo tư đinh Griffin, nàng ta liền tới ngay, rốt cuộc vẫn là một bước. Một năm trước, khi bọn họ phát hiện áo tư đinh cách lý, nó chỉ mới trọng sinh. Vì tránh né truy sát, nó dùng thiên phú với cái giá là sau đó sẽ vô cùng yếu ớt, tốc độ tiến hóa cũng giảm thấp. Nhưng mà vì sao trong thời gian ngắn ngủi như vậy, nó có thể sinh ra cái đầu thứ ba? Trong lòng mỗi người không khỏi nghi hoặc. Sau khi thành lập liên minh chống lại August Griffin, đám người kia quyết định ở lần tiến hóa tiếp theo của Hạo Nguyệt sẽ ở tại thế giới vong linh chờ lấy mạng nó. Lúc này, tại nơi ước hẹn của hai người, Thải Nhi đã đứng đó mấy ngày, kiên trì đợi hắn và không phụ lòng mong mỏi của nàng. Một luồng sáng màu tím như vết nước không gian bỗng xuất hiện ở giữa không trung. Thân thể Long Hạo Thần chi chít vết thương đang được thú đồng hành của hắn chữa trị. Mãi cho đến khi màu tím quanh thân dần biến mất, Long Hạo Thần mới tỉnh lại. Thải Nhi vui mừng gọi tên hắn rồi tiến lên phía trước, đỡ lấy thân thể cường tráng kia. Long Hạo Thần lúc này mới kịp phản ứng, chính mình đã trở lại thánh thành. Khi hắn cúi đầu, chợt nhìn thấy một vật to lớn nằm dưới chân mình, nó hơi cảnh giác, trừng hướng Thải Nhi, ba cái đầu khẽ ngọ nguậy, còn ai ngoài Hạo Nguyệt. Thấy Long Hạo Thần nhìn chúng nó, ba cái đầu to lập tức nhích lại, cọ đến cọ đi trên người hắn. Hạo Nguyệt, không có việc gì, Thải Nhi là bạn của ta. Long Hạo Thần không rảnh quan sát biến hóa của Hạo Nguyệt, vội vàng tiến lên hai bước, mà tràn đầy áy náy, nói với thiếu nữ xinh đẹp trước mặt. Thải Nhi, thành thật xin lỗi, ta lại trễ hẹn. Thải Nhi khẽ lắc đầu. Không sao, ta không trách ngươi, bình an trở về là tốt rồi. Long Hạo Thần lúc này mới có thời gian cẩn thận quan sát Hạo Nguyệt. Sau khi tiến hóa thì có thay đổi, ngoại trừ xuất hiện thêm một cái đầu thì những bộ phận khác đều biến lớn. Bởi vì có khế ước liên tiếp, Long Hạo Thần có thể rõ ràng cảm giác được Hạo Nguyệt biến mạnh, thân thể hắn cũng càng cường đại. Sức mạnh mà nó thể hiện ra rõ ràng là tượng trưng của ma thú tiến vào cảnh giới lục giai. Lần này tiến hóa, hai bên cổ nó đều có nhô ra một cục. Chẳng lẽ nó còn có thể mọc ra hai cái đầu? Nếu nói như vậy, nó sẽ tiến hóa thành thứ gì đây? Đối với Hạo Nguyệt, Long Hạo Thần càng lúc càng hiếu kỳ. Hạo Nguyệt đã nói cho Long Hạo Thần biết cái đầu mới của nó thuộc tính là phong. Long Hạo Thần đặt tên cho nó là Tiểu Thanh, giống với màu mắt của nó. Lúc này, Sao Hoa ở bên cạnh chứng kiến sự biến đổi của Hạo Nguyệt cũng phải cảm thán. Lúc đầu là ta đã xem thường ngươi rồi, quả thật tình huống này ông cũng chưa bao giờ gặp qua. Sao Hoa nhìn chăm chú Hạo Nguyệt lên tiếng. Đối với ngươi mà nói, coi như là chuyện tốt. Hạo Nguyệt càng mạnh thì trợ giúp cho ngươi càng lớn. Nó có thể trở về khi trận chung kết mới bắt đầu, sẽ giúp ngươi rất nhiều. Thi đấu sau này ngươi sẽ càng thoải mái. Hạo Nguyệt không có để ý đến Dạo Hoa mà vần quanh người Thải Nhi cùng nàng vui đùa. Đối với nữ nhân này, nó cảm thấy vô cùng thân thiết. Trời cũng đã khuya, Long Hạo Thần sau khi tạm biệt lão sư và Thải Nhi liền cùng Hạo Nguyệt trở về phòng nghỉ ngơi. Nhớ lại trận chiến sinh tử ở thế giới vong linh vừa rồi, Long Hạo Thần vẫn còn dùng mình, Hạo Nguyệt vẫn còn 2 lần tiến hóa nữa, hắn phải nỗ lực trở nên mạnh mẽ mới có khả năng bảo vệ được đồng bọn của mình. Cũng trong lúc này, tại căn cứ ma tộc, Ma Thần Hoàng Phong Tú đã cảm nhận được một luồng sức mạnh quen thuộc. Uy áp mà Hạo Nguyệt phóng thích ra ở thế giới vong linh kỳ thật đã hấp dẫn sự chú ý của rất nhiều thế lực, bao gồm cả Ma Thần Hoàng. Đôi mắt của Phong Tú phóng ra uy áp khiến tên thuộc hạ trước mắt ngay lập tức quỳ xuống. Hắn chỉ nhìn ra được tên kia vẫn đang che giấu thân phận nên không biết phải tìm ra nguồn sức mạnh kia như thế nào. Đối diện với Ma Thần Hoàng, tên thuộc hạ kia vô cùng sợ hãi. Phải biết rằng chỉ cần một cái búng tay của Phong Tú, hắn có thể ngay lập tức về chầu Diêm Vương. Đến đây thì cũng hết tập 38 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.